về các cái mốc thời gian tổ chức lựa chọn nhà thầu thì chúng ta tham khảo cái điều số 45 của luật đấu thầu. Mới nhất đó là luật đấu thầu 2023, luật đấu thầu số 22 2023 của Quốc hội 15. Đó, các anh chị xem cho mình, đó là cái điều số 45, thời gian tổ chức lựa chọn nhà thầu. Đây có trang 40, chúng ta sẽ nhảy về cái trang 40 này. Thì những cái điều khoản mình không đọc lại ở đây nữa, để mất thời gian của các anh chị, và mình đã tổng hợp thành một cái file như thế này. Thì các anh chị ở đây hiểu cho mình rằng chúng ta sẽ có cái thời gian để nhà thầu chuẩn bị hồ sơ ở đây, rồi thời gian để gia hạn, rồi thời gian tối thiểu để bên mời thầu sửa cái hồ sơ mời thầu, thời gian gửi tối thiểu yêu cầu làm rõ hồ sơ mời thầu, rồi thời gian phản hồi yêu cầu làm rõ hồ sơ mời thầu ở đây. Vậy thì ở đây mình sẽ phân ra có hồ sơ mời quan tâm sơ tuyển, hồ sơ đấu thầu rộng rãi hạn chế, hồ sơ đấu thầu quy mô nhỏ, rồi hồ sơ đấu thầu chào hàng cạnh tranh, hồ sơ chào giá trực tuyến thông thường, và hồ sơ chào giá trực tuyến rút gọn. Vậy thì cái hồ sơ mời quan tâm sơ tuyển, thời gian tối thiểu để nhà thầu chuẩn bị hồ sơ dự thầu đó là 9 ngày đối với nhà thầu các cái gói thầu trong nước. Còn quốc tế là chúng ta sẽ có 18 ngày. Và nếu như mà trường hợp không đủ số lượng nhà thầu tham dự, hoặc là chưa đạt yêu cầu mà phải gia hạn, thì thời gian tối thiểu phải là 10 ngày. Và cái thời gian mà để bên mời thầu thông báo thay đổi, sửa đổi cái hồ sơ mới, đó là chúng ta sẽ có là 3 ngày. Thời gian gửi tối thiểu của nhà thầu yêu cầu làm rõ hồ sơ mời thầu là 3 ngày. Còn đối với trường hợp là hồ sơ đấu thầu rộng rãi hạn chế ở trong nước thì thời gian tối thiểu để chuẩn bị là 18 ngày. Thời gian chuẩn bị đối với gói thầu quốc tế tối thiểu là 35 ngày. Và thời gian gia hạn là 10 ngày. Thời gian để sửa đổi là 10 ngày. Thời gian để gửi yêu cầu làm rõ hồ sơ mời thầu trong nước là 3 ngày, quốc tế là 5 ngày. Và phản hồi yêu cầu làm rõ hồ sơ mời thầu là 2 ngày. Đối với hồ sơ đấu thầu quy mô nhỏ, xây lắp hoặc là hỗn hợp dưới 20 tỷ, hoặc là mua sắm phi tư vấn dưới 10 tỷ, thì thời gian tối thiểu để chuẩn bị hồ sơ dự thầu trong nước là 9 ngày và quốc tế là 18 ngày. Và gia hạn thì tối thiểu là 5 ngày. Cái này là anh chị em thường hay dùng, ở đây là phần nhiều, đúng không ạ? Rồi thời gian tối thiểu để sửa hồ sơ mời thầu là 3 ngày. Thời gian để gửi yêu cầu làm rõ là 3 ngày. Và phản hồi làm rõ là 2 ngày. Còn đối với hồ sơ chào hàng cạnh tranh thì thời gian tối thiểu để chúng ta chuẩn bị hồ sơ dự thầu đó là 5 ngày. Chào hàng trực tuyến là 5 ngày. Chào giá trực tuyến rút gọn là 3 ngày. Ở đây các anh chị ghi chú lại cái phần này. Chúng ta trích từ cái điều 45 luật số 22, rồi điểm C khoản 2 của điều 26, và cái điều 131 Nghị định 24, điểm A khoản 3 điều 14 thông tư 06. Đó, chúng ta trích dẫn để chúng ta
có được những cái mốc thời gian như thế này. Rồi, và cái phần tiếp theo đó là những cái phần mà liên quan tới cái hồ sơ dự thầu thì chúng ta sẽ có những cái mốc thời gian như sau. Đối với thời gian hiệu lực của hồ sơ dự thầu thì thời gian hiệu lực hồ sơ dự thầu chúng ta sẽ cộng với 30 ngày. Xin lỗi anh chị, ở đây là chúng ta là có cái thời gian đảm bảo dự thầu. Thời gian đảm bảo dự thầu tức là bằng thời gian hiệu lực của hồ sơ dự thầu cộng thêm 30 ngày. Chẳng hạn như cái hiệu lực hồ sơ dự thầu có hiệu lực 30 ngày thì cái đảm bảo dự thầu sẽ là 60 ngày. Cái này thì được trích từ cái khoản 5 điều 14 luật 22 2023. Về cái thời gian hoàn trả cái đảm bảo dự thầu, nó sẽ có cái trường hợp là nhà thầu từ chối gia hạn hoặc không trúng thầu, hoặc là hết cái thời hạn mà đảm bảo dự thầu. Những cái trường hợp không trúng thầu thì ở đây là quy định là chủ đầu tư sẽ trả cho nhà thầu sau 14 ngày. Và ở đây được trích dẫn từ cái khoản 6 điều 14 luật 2 luật số 22. Cái mốc 14 ngày này các anh chị phải lưu ý đó là kể từ ngày có quyết định thông báo kết quả lựa chọn nhà thầu. 14 ngày kể từ ngày có quyết định thông báo kết quả lựa chọn nhà thầu. Chẳng hạn có quyết định rồi nhưng mà bị không trúng thầu thì tính từ cái ngày quyết định đó cộng thêm 14 ngày thì trong vòng 14 ngày này chủ đầu tư phải trả cho nhà thầu. Còn về cái mốc đăng tải kế hoạch lựa chọn nhà thầu, danh sách ngắn kết quả lựa chọn nhà thầu, thông tin chủ yếu hợp đồng, thông tin xử lý vi phạm đấu thầu thì chúng ta sẽ có là 5 ngày kể từ ngày có quyết định phê duyệt. Và cái nội dung này được trích từ khoản 4 điều 8 của luật 22. Về cái thời gian phát hành hồ sơ mời thầu, thông báo mời thầu thì chúng ta căn cứ vào cái kế hoạch lựa chọn nhà thầu. Chúng ta phải căn cứ vào cái kế hoạch lựa chọn nhà thầu. Trong cái kế hoạch lựa chọn nhà thầu thì sẽ có là tháng mấy hoặc quý mấy, thời gian triển khai, thời gian thông báo, thời gian thực hiện ở trong cái kế hoạch lựa chọn nhà thầu. Và cái này được quy định từ khoản 1 điều 16 thông tư 01. Về cái quy định thời gian mở thầu thì sau khi đóng thầu thì trong vòng 2 giờ kể từ thời điểm đóng thầu thì bên mời thầu phải mở thầu và công bố biên bản mở thầu, đúng không ạ? Mọi người hay nhầm lẫn cái mở thầu và đóng thầu nhé. Mở thầu tức là sau cái thời điểm đóng thầu là không có cái nhà thầu nào được phép tham dự nữa. Còn mở thầu tức là bên mời thầu sẽ mở cái gói thầu đó ra, xem thử có bao nhiêu nhà thầu tham dự, sẽ biết được giá của gói thầu, sẽ biết giá dự thầu. Sau đó mới tiến hành đánh giá hồ sơ dự thầu. Và cái thời gian mở thầu này thì được quy định tại điểm A khoản 4 điều 26 của Nghị định 24. Về cái mốc thời gian chỉ định thầu rút gọn, chuẩn bị và gửi dự thảo hợp đồng cho nhà thầu, hoàn thiện hợp đồng, trình phê duyệt và công khai kết quả lựa chọn nhà thầu, ký kết và quản lý thực hiện hợp đồng. Cái này được quy định trong vòng 15 ngày. Và ở đây là có được trích trong cái khoản 2 điều 23 luật 22.
Còn về cái mốc chỉ định thầu thông thường, phê duyệt hồ sơ yêu cầu ký hợp đồng thì cái thời gian là 5 ngày hoặc 90 ngày, có quy mô lớn và phức tạp. Căn cứ vào khoản 5 điều 23 luật 22, khung thời gian là 45 đến 90 ngày nhé, 45 đến 90 ngày. Rồi anh chị em nào mà là học viên được có trong cái nhóm đấu thầu thực chiến này, 565 thành viên này, thì chúng ta cứ có những cái câu hỏi gì thì chúng ta cứ comment lên đây. Còn riêng những cái câu hỏi riêng tư thì anh chị em cứ nhắn tin hoặc gọi điện trực tiếp cho mình. Số hotline của mình có ở phần mô tả video là 0913 585 716. Hoặc là các anh chị có cái nhu cầu để mà tham gia cái khóa học thực chiến 11 thì chúng ta có thể là liên hệ trực tiếp với mình, hoặc là chúng ta có thể đăng ký tạo một cái tài khoản ở trên cái website kai@tuanhoang.com. Đấy, các anh chị vào cái mục tài khoản và chúng ta điền cả cái thông tin vào, như họ tên, và sau đó chúng ta sẽ vào cái cửa hàng và đăng ký những cái dịch vụ ở bên mình ở đây, và chúng ta chọn vào cái trang 2 này. Ở đây các anh chị có thể chọn cái lớp cơ bản và cái lớp thực hành. Cơ bản tức là nói về những cái luật, thông tư, nghị định ở trong này, và còn cái thực hành này thì chúng ta sẽ các cái nghiệp vụ, các cái thao tác ở trên mạng. Thì chúng ta nên đăng ký combo hai cái khóa này luôn. Anh chị em nào nhà thầu mới thành lập mà có nhu cầu về phần mềm chữ ký số hoặc là phần mềm dự toán thì liên hệ cho Tuấn Hoàng nhé.